Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức bánh mà Diễm đã làm thử và thấy rất là ngon, nên là muốn làm video chia sẻ liền. Đó chính là món bánh da lợn khoai mì. Bánh da lợn thì rất là ngon rồi, nhưng mà mình hãy làm thử với khoai mì nha. Nó sẽ có độ bùi dẻo, thơm ngon hơn nữa. Thì cách làm đơn giản lắm. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh da lợn khoai mì này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi nấu đậu xanh trước, thì Diễm lấy một cái nồi nhỏ thôi ha. Tại vì mình nấu cái lượng đậu xanh chỉ có 100g. 100g đậu xanh á, mình vo rửa cho thật là sạch. Mình đong vào đây 400ml nước, Diễm cho nước nhiều để mình nấu đậu cho nó nhừ, nó nhuyễn sẽ ngon. Muối thì Diễm cho 1/3 muỗng cà phê là 2g. Bắt nồi đậu xanh lên bếp á, mình sẽ để cái lửa lớn. Và bây giờ mình nấu cho cái nồi đậu xanh này nó sôi lên ha. Mình khuấy tí xíu cho muối nó hòa đều trong cái hỗn hợp nước và đậu xanh. Khi mà mình thấy nồi đậu xanh sôi thì mình hạ xuống liền cái lửa trung bình. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm sẽ để số 6 hoặc số 6,5 đều được. Rồi bây giờ mình hớt bọt cho sạch nha. Rồi mình cứ giữ cái lửa trung bình này và mình nấu cho nước nó cạn còn xăm xắp mặt đậu. Thời gian thì cũng tùy cái bếp ha, thì Diễm nấu Diễm canh Diễm thấy khoảng cỡ 12 phút á. Mình nấu nhỏ như vậy nè, để cho đậu nó nhừ á, thì mình làm xong cái bánh nó mịn rất là ngon. Đó, mình kiểm tra, mình thấy là còn một cái lượng nước xăm xắp như vậy. Thì bây giờ mình hạ xuống lửa nhỏ nha, Diễm để số 3. Và mình đậy nắp nồi lại, mình nấu ở cái lửa nhỏ này trong vòng 20 phút là mình được phần đậu xanh nấu chín mềm nhừ rất là ngon. Bây giờ Diễm chia sẻ về khoai mì. Thì hôm nay mình sẽ sử dụng khoai mì đông đá nha. Thì khoai mì này Diễm mua ở trong tiệm Việt. Mình sẽ lấy ra và mình để cho nó tan đá. Cái lượng một gói như vậy nó là 500g. Còn nếu mà mình sử dụng khoai mì tươi vẫn được. Khoai mì tươi thì mình xem cái video mà bánh khoai mì cuộn Diễm có chia sẻ rồi, để mình biết được cái cách sơ chế và mình làm. Mình để cho cái gói khoai mì này nó tan hoàn toàn luôn ha. Mình bóp vào mình thấy nó mềm như vậy nè, thì mình mới bắt đầu mình làm. Diễm sẽ cho khoai mì này ra một cái thau, lượng khoai mì là 500g nha. Rồi Diễm lấy khoảng 400ml nước á, mình cho nước vào để mình tráng sơ cái bịch này. Lượng nước thì không cần chính xác, tại vì tí xíu nữa mình sẽ vắt bỏ cái lượng nước này đi. Đó, mình tráng sạch rồi thì mình đổ ra trở lại. Rồi mình cho hết cái phần nước còn lại. Nước thì mình lấy nước ở nhiệt độ phòng nha, không nóng cũng không lạnh. Rồi mình khuấy cho khoai mì và nước nó hòa đều với nhau. Như vậy thì khi mà mình làm xong á, cái bánh nó sẽ giảm được cái vị đắng. Tại vì cũng tùy cái loại khoai mì. Mình thấy khoai mì này rất là nhuyễn nè. Vì vậy nếu mà mình sử dụng khoai mì tươi á, thì mình sẽ xay cho nó nhuyễn như vậy luôn nha. Mình khoai mì tươi mình cứ cho nước vào mình xay thôi, rất là dễ. Rồi Diễm đổ ra một cái rây có lót một cái tấm vải như vậy để mình vắt. Mình sẽ vắt cho thiệt là ráo nước nha. Để cái phần xác thì mình giữ lại làm bánh. Còn cái lượng nước mà mình vắt ra thì mình chừa lại để mình lắng cái phần tinh bột. Tại vì lúc mà mình vắt ra thì phần tinh bột nó cũng ra một ít đó. Đó, cái tô nước này bây giờ mình để nó nghỉ ở đây khoảng 30 phút là nó sẽ lắng cái phần tinh bột xuống dưới. Đậu xanh Diễm nấu xong rồi đó, thì Diễm để nguội tí xíu ha, để Diễm mở ra cho mình xem. Cái lượng đậu xanh này á, Diễm nấu xong á, Diễm có cân lại là 300g nha. Mình lưu ý là mình nên cân, tại vì cái lượng nước trong đậu xanh chênh lệch nó sẽ ảnh hưởng tới cái độ nhão hoặc là độ khô chắc của bánh. Diễm sử dụng nước cốt dừa hiệu này là coconut milk ha. Nguyên một cái công thức thì mình dùng 1 lon như vậy. Đậu xanh á, mình sẽ cho vào 200ml nha. Hoặc là nếu mà không có độ đo thì mình cứ canh là nửa lon. Nếu mà mình thích bánh có vị béo hơn nữa thì mình sử dụng coconut cream cũng được. Về đường thì Diễm cho là 100g. Mình sẽ cho thêm 50g bột năng. Bột năng thì mình sử dụng hiệu nào cũng được ha. Diễm hay dùng cái hiệu của Thái Lan, tại vì bên Diễm rất là dễ mua. Đây là cái gói này. Để cho cái phần bột đậu xanh này nó thơm hơn thì Diễm cho thêm 1 muỗng cà phê tinh chất vani. Mình sử dụng vani bột vẫn được ha. Rồi mình sẽ mang cái hỗn hợp này mình xay cho thật là nhuyễn. Diễm thường xay bằng cái máy xay cầm tay này cho nó tiện. Còn mình không có thì mình cứ cho vào trong máy sinh tố mình xay cho nó nhuyễn mịn là được.
Nếu cẩn thận hơn á, mình có thể rây lại ha. Diễm thì Diễm không có rây. Mình thấy ở đây cái hỗn hợp nó có cái độ sệt như vậy. Thì sau khi mà xay xong đổ ra đây, Diễm cân lại được là khoảng 630g nha. Khoai mì sau khi mà vắt ráo á, thì mình sẽ lấy nó ra để Diễm quay gần cho mình xem. Mình lưu ý á, là cái khoai mì nó phải nhuyễn như vậy nè. Diễm cân khoai mì á, thì nó được là 325g. Không có cần chính xác cái cân lượng này ha. Mình có thể điều chỉnh cái lượng nước lúc mà mình cho cái nước lá dứa vào, không sao hết. Quan trọng là cái khoai mì nó phải nhuyễn như vậy. Nước khoai mì hồi nãy mình bắt ra đó, Diễm để được 30 phút thì mình thấy nó đã lắng cái phần tinh bột ở dưới và có cái nước vàng ở trên như vậy. Thì bây giờ mình đổ cái phần nước vàng này đi, mình không dùng ha. Như vậy thì giúp cho khi mà mình ăn á, cái bánh nó sẽ giảm được cái vị đắng. Cái tinh bột nó lắng xuống nó rất là chắc, mình cứ đổ nước ra. Diễm có cân lại cái lượng tinh bột này, mình thu được là 65g nha. Rồi bây giờ mình lấy cái tinh bột này mình cho chung vào với lại khoai mì mình đã vắt ráo luôn. Và mình nên cân lại ha. Thì Diễm cân lại tổng cộng là được 390g. Tại vì mình sẽ thêm vào cái lượng nước lá dứa, làm sao cho tổng cộng cái hỗn hợp là 550g. Diễm có 4 cái lá dứa, mình rửa cho thật là sạch. Sau đó mình cắt nhỏ và mình cho nước vào mình xay. Nước thì xay nước lạnh ha. Thì Diễm cần là 160g nước lá dứa. Vì vậy điểm đông vô đây là 170ml nước lạnh á. Tại vì lá dứa khi mà mình xay mình vắt thì Diễm thấy giống như là nó hơi bị mất một tí xíu nước. Đó, sau khi mà vắt ráo xong rồi thì mình sẽ cân 160g nước lá dứa với cái lượng khoai mì và tinh bột khoai mì mình thu được là 390g. Còn nếu mà mình thu được ít hơn hoặc là nhiều hơn thì mình cứ điều chỉnh cái lượng nước lá dứa này. Phần nước cốt dừa còn lại là 200ml đó, Diễm cho vào luôn. Diễm thêm vào đây 1/5 muỗng cà phê muối. Về đường thì Diễm cũng cho 100g. Mình sẽ cho thêm 50g bột năng nữa nha. Diễm thấy nếu mà mình sử dụng cái khoai mì đông đá thì mình nên cho 50g bột năng. Còn nếu mà mình sử dụng khoai mì tươi thì mình có thể cho 40g cũng được. Rồi mình khuấy cho hỗn hợp nó thật là đều luôn ha. Đó, nó đều và nó mịn như vậy. Rồi mình để cho bột nó nghỉ 15 phút là mình mang mình đi hấp bánh được. Để hấp bánh thì Diễm sử dụng cái khuôn silicone này, nó có cái đường kính là 22cm. Và mình cắt một cái tờ giấy nướng bánh á, mình lót ở bên dưới để khi mà bánh nó nguội rồi mình lấy ra dễ dàng hơn. Trước khi đổ bột thì mình khuấy bột lên cho thật là đều nha. Tại vì có tinh bột trong đó nó dễ bị lắng ở bên dưới. Và Diễm cân ra là 300g cái bột khoai mì, tức là phần bột xanh này nè, mình đổ trước. Thì lượng bột mình nếu mà không có cân thì mình cứ chia làm 3 phần bằng nhau nha. Mình đổ 3 lớp bột khoai mì như vậy. Đó, mình dỗ nhẹ như vậy để cho bột khoai mì cái mặt nó được trơn láng hơn. Mình hấp cái bánh nó sẽ đẹp, nó đều. Nước sôi thì mình mới cho cái xửng bánh lên mình hấp. Và cái lớp khoai mì này mình hấp đầu tiên ở cái lửa trung bình trong vòng 8 phút nha. Trong thời gian này thì đậu xanh thường mình để nguội nó hay bị đóng một cái lớp trên mặt, thì mình nhớ khuấy ra cho thiệt là đều ha. Nếu mà mình thấy lợn cợn thì mình có thể rây lại. Sau 8 phút thì Diễm mở ra, Diễm kiểm tra. Mình có thể dùng đũa hoặc là nhìn bằng mắt thường cũng được. Mình thấy là cái lớp khoai mì này nó phải chín ha, hoặc là nó chín 90%. Như vậy thì mình đổ cái lớp đậu xanh lên nó mới đẹp. Và Diễm sẽ lấy ra 300g bột đậu xanh đó, Diễm cho lên. Tức là phần bột đậu xanh này mình sẽ chia làm 2 phần bằng nhau. Mình cho một lớp vào trước. Rồi đậy nắp lại, mình hấp ở lửa trung bình trong vòng 5 phút ha. Đậu xanh này thì hấp mau chín hơn. Sau 5 phút mình cũng mở ra mình kiểm tra. Mình thấy là cái bột nó đã săn chắc lại. Nó mềm, nó dẻo như vậy nè. Thì lúc này mình mới lấy 300g bột khoai mì, tức là phần bột xanh mình cho thêm. Thì bột này nó hơi đặc, vì vậy mình tán ra. Sau đó mình sẽ khỏ nhẹ hoặc là mình đập nhẹ cái khuôn. Như vậy giúp cho cái mặt nó sẽ trơn láng hơn và nó trải đều ra hơn. Rồi mình cũng đậy nắp lại và mình để lửa trung bình, mình hấp thêm 5 phút ha. Bây giờ mỗi lớp bánh thì mình hấp 5 phút là đủ. Sau 5 phút thì mở ra và mình cho cái lớp đậu xanh còn lại vào.
là cũng khoảng 300g. Cho hết vào luôn nha. Rồi mình tiếp tục mình hấp ở cái lửa trung bình này thêm 5 phút nữa. Và cái lớp cuối cùng là phần bột khoai mì, phần bột xanh. Mình cho vào hết luôn thì nó cũng khoảng 300g. Mình cũng khỏ nhẹ như vậy cho cái mặt bánh nó được trơn láng, nó sẽ đẹp hơn. Và lần cuối cùng này mình hấp ở cái lửa trung bình trong vòng 15 phút là bánh chín ha. Vậy là cái lớp đầu tiên mình sẽ hấp 8 phút, những cái lớp còn lại mình hấp 5 phút và cái lớp cuối cùng mình sẽ hấp 15 phút. Sau 15 phút mình nên kiểm tra nha. Đó, mình thấy ở trên nó rất là mềm như vậy và bột nó chuyển sang cái màu xanh và trong, như vậy là bánh nó đã chín. Lấy bánh ra khỏi xửng hấp và mình để cho bánh nguội. Thì cái bánh khoai mì này Diễm thấy mình chỉ cần để cho nguội là mình có thể lấy ra khỏi khuôn và mình ăn liền, chứ không cần đợi lâu như là bánh da lợn truyền thống. Lúc này cái bánh nó rất là mềm và còn nóng nè. Thời gian để cho bánh nguội cũng tùy thuộc vào cái nhiệt độ nhà mình. Diễm thì Diễm để nhà Diễm là 3 tiếng thì nó còn ấm ấm, lúc này cũng trễ rồi. Vì vậy Diễm cũng lấy bánh ra luôn. Bánh nguội thì nó sẽ tróc ra khỏi khuôn rất là dễ dàng. Nếu mà mình thấy nó dính khuôn thì mình cứ khơi nhẹ nó ra là mình lấy ra được ha. Ở bên dưới mình có lót cái lớp giấy nướng bánh, vì vậy mình lấy ra. Cái lớp ngoài mình nhìn mình thấy những cái lớp nó không có được đều, nhưng mà khi mà mình cắt ở bên trong nó rất là đẹp. Diễm sẽ lấy một cái màng bọc thực phẩm Diễm đậy lên trên để Diễm úp ngược lại. Diễm lấy cái tờ giấy nướng bánh ra. Lúc này mình thấy bánh nó cũng còn hơi ấm tí xíu nè, tại bây giờ là 12 giờ đêm ở bên Diễm rồi đó. Đó, mình gỡ cái lớp bánh này ra. Dao cắt thì mình nên thoa tí xíu dầu ha. Đó, mình khứa nhẹ, sau đó mình ấn xuống. Đây là cái vành ngoài thì chắc chắn là bánh chín, còn ở đây là ở trong giữa bánh nè. Đó, mình cắt mà mình thấy cái độ xanh nó chắc, như vậy là bánh nó đã chín kỹ. Bánh đạt là khi ăn mình sẽ cảm nhận được cái độ dẻo, độ dai của bánh. Mình để 1-2 ngày bánh vẫn mềm, không có bị cứng và mình bảo quản ở nhiệt độ phòng nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.